Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 11. Một tối, bạn đang đánh răng chuẩn bị đi ngủ. Bỗng nhiên nhân viên hướng dẫn ở trong nhóm WeChat tắt toàn bộ nhân viên. Mọi người lập tức trở về phòng ngủ khóa cửa phòng ngủ. Cháy điện hành lang, nhân viên đang sửa chữa. Bạn không hiểu tại sao phải khóa cửa để sửa chữa mạch điện. Hơn nữa ký túc xá rõ ràng có điện. 2 phút sau, bạn thân sống cùng ký túc xá nhắn tin riêng cho bạn. Có một tên điên giết người. Vào tòa nhà ký túc xá, tuyệt đối đừng mở cửa. Bạn nghĩ bạn thân đang nói đùa. Chị Bình ở giường trên nói ngay, mau đi khóa cửa đi. Bạn trai tôi nói, có một tên sát nhân vào ký túc xá. Bạn hoang mang, chị Bình là người lớn nhất trong ký túc xá. Bạn trai cô ta nhỏ hơn chúng tôi 1 tuổi. Ở tòa nhà bên cạnh, chị Bình không bao giờ đùa. Thật sự có kẻ giết người. Bạn vội vàng chạy đến cửa, đang chuẩn bị khóa. Tạm dừng một chút, nhưng mà Tô Nguyệt vẫn chưa về. Có phải nên đợi cô ấy quay lại rồi mới khóa cửa không? Có 4 người trong ký túc xá của bạn. Chị Bình, người lớn nhất. Người thứ 2 về nhà rồi. Người thứ 3 là bạn. Người thứ 4 Tô Nguyệt vừa đến hành lang lấy quần áo rồi. Cứ 2 tầng trong ký túc xá có một máy giặt công cộng. Tô Nguyệt đi xuống lầu rồi, bạn vẫn còn do dự. Chị Bình quyết định khóa cửa trước. Chờ Tô Nguyệt trở về chúng ta sẽ mở lại. Khi khóa cửa, tay bạn run lên. Bạn đứng ngay cửa. Nếu Tô Nguyệt trở về, bạn có thể mở cửa trước không? Đồng thời, chị Bình đang ở trong khu ký túc xá. Tắc Tô Nguyệt, cô đang ở đâu? Đừng lấy quần áo nữa. Quay lại đây, bên ngoài nguy hiểm. Tôi ổn, quần áo đã lấy xong hết rồi. Tôi thấy 2 người đàn ông ở góc hành lang, mang theo túi xách và cờ lê. Chắc là nhân viên sửa chữa mà nhân viên hướng dẫn đã nói. Tôi cũng đã nghe về vụ giết người. Tôi hơi sợ. May mà họ không thấy tôi. Tôi sẽ đi đường vòng và quay lại cầu thang phía bên kia. Chờ đã, tôi nghĩ tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của họ. Tin nhắn của Tô Nguyệt gửi đến một nửa rồi đột ngột kết thúc. Ngay sau đó bạn nghe thấy tiếng bước chân dồn dập. Nguồn âm thanh chính là góc hành lang nơi Tô Nguyệt đang ở. Tô Nguyệt bị phát hiện rồi. Bạn và chị Bình nhìn nhau một cái. Trong mắt 2 người đều phản ánh vẻ mặt sợ hãi của nhau. Nếu là nhân viên bảo trì, không có lý do gì để theo đuổi Tô Nguyệt. Bạn và chị Bình đều không nói chuyện trong nhóm WeChat nữa. Tô Nguyệt đang chạy trốn cũng không có thời gian xem điện thoại di động. Chị Bình bình tĩnh lại trước. Tôi sẽ nói chuyện riêng với nhân viên hướng dẫn trước. Người hướng dẫn không nói sự thật trong nhóm. Chắc là sợ mọi người hoảng sợ. Lo lắng chờ đợi 2 phút. Chị Bình nói người hướng dẫn bảo chúng ta đừng lo lắng. Vụ sát nhân là tin đồn. Thực sự đang sửa chữa mạch điện. Bạn nửa tin nửa ngờ câu trả lời đó. Ngay sau đó nhóm ký túc xá bật lên tin nhắn mới. Làm tôi sợ chết mất. Vừa rồi thật sự là thợ sửa chữa. Họ đuổi theo tôi vì sợ tôi đi vào khu vực nguy hiểm. Tôi sẽ quay lại ngay. Nhìn thấy câu trả lời của nhân viên hướng dẫn và Tô Nguyệt, cuối cùng bạn cũng thở phào nhẹ nhõm. Đồng thời trong lòng mắng 18 đời tổ tiên của kẻ tung tin đồn. Rất nhanh trong hành lang có tiếng bước chân. Điều khiến bạn yên tâm là lần này tiếng bước chân cũng không vội. Tiếng gõ cửa vang lên. Nhưng bởi vì vừa rồi sợ hãi, trước khi mở cửa, bạn vẫn nhìn cửa sổ kiểm soát. Đứng ở cửa chính là Tô Nguyệt. Đúng lúc bạn định mở cửa, một tiếng hét bất ngờ vang lên. Âm thanh rất lớn, chắc là từ tầng 1 và tầng 2. Phòng của các bạn ở tầng 6 cũng nghe rất rõ. Tin tức của nhóm lớp bùng nổ. Tình huống gì? Không phải sửa mạch điện sao? Chuyện gì xảy ra với tiếng hét vừa rồi? Nghe nói ký túc xá có kẻ giết người. Thật à? Âm thanh hẳn là phát ra từ tầng 1, tầng 2. Có bạn học nào gần đó nói tình huống gì không? Tôi ở tầng 1, nhưng tôi không biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi cũng không dám ra ngoài. Nhưng ngoài việc la hét, hình như tôi còn nghe thấy tiếng dao cắt. Chúa ơi, thật kinh khủng, hãy gọi cảnh sát. Ngay lúc này, chủ nhóm mở lệnh cấm toàn bộ mọi người. Tin tức nhóm vừa bùng nổ đột ngột kết thúc. Nhân viên hướng dẫn gửi tin tức mới nhất. Xin đừng hoảng sợ, tin đồn là sự thật, thật sự có. Kẻ điên giết người vào ký túc xá, bởi vì lo lắng mọi người sẽ quá đáng sợ, cho nên vừa rồi nói là sửa chữa mạch điện. Nhà trường đã báo cảnh sát, các bạn nhất định phải khóa cửa ký túc xá. Có ai gõ cửa không được phép mở, đảm bảo an toàn cho đến khi cảnh sát đến. Đừng mở cửa, hãy bình tĩnh. Để ổn định cảm xúc của mọi người, nhóm lớp tối nay cấm nói. Cả lớp lại im lặng. Đang chuẩn bị mở cửa, bạn dừng lại rồi. Cộc cộc cộc, tiếng gõ cửa trở nên dồn dập. Trong lòng bạn tràn đầy những câu hỏi. Mạch điện không bị hỏng, vậy nhân viên bảo trì mà Tô Nguyệt nhìn thấy là ai? Hoặc là người ngoài cửa? Người gửi tin nhắn trong nhóm ngủ căn bản không phải là Tô Nguyệt. Để đảm bảo an toàn, bạn lại nhìn vào cửa sổ kiểm soát. Lần này bạn mới để ý, Tô Nguyệt hình như lúc vừa ra ngoài, mặc đồ có chút khác biệt. Hơn nữa quần áo của Tô Nguyệt hình như ướt sũng. Ánh sáng mờ, bởi vì Tô Nguyệt cúi đầu không nhìn rõ mặt. Khi quan sát cẩn thận, có thể tìm thấy vai và cánh tay của đối phương to hơn cả Tô Nguyệt.
Nhìn xuống, phát hiện đối phương dường như là để bắt chước chiều cao của Tô Nguyệt. Chân đang cong, người này không phải là Tô Nguyệt. Ngay lúc này, người kia ngẩng đầu lên, chỉ thấy người kia đeo khẩu trang, đứng thẳng là người 1m8, nhìn chằm chằm vào cửa và hắn ta cười, sau đó quay lưng bỏ đi. Bây giờ đầu óc bạn loạn hết cả lên. Nói với chị Bình những gì bạn nhìn thấy. Chị Bình hít thở sâu, bình tĩnh phân tích. Chúng ta không nghe thấy tiếng hét của Tô Nguyệt. Chắc là cô ấy không bị giết. Cho dù là bị giết, cũng không nên không có âm thanh gì cả. Khi đối phương mặc quần áo của Tô Nguyệt và gửi tin nhắn trong nhóm, Tô Nguyệt hẳn là phản bội chúng ta và là một nhóm với tên giết người. Tô Nguyệt vừa muốn hại chúng tôi. Mặc dù bạn không muốn tin, nhưng chị Bình phân tích đúng. Đừng nói giết người, ngay cả khi Tô Nguyệt chống trả, cũng không thể không có âm thanh. Khả năng lớn nhất là Tô Nguyệt đã thỏa hiệp. Trong khi đó, điện thoại của bạn lại có tin nhắn riêng mới. Màn hình hiển thị Tô Tiểu Nguyệt Nguyệt. Đây là nick khác của Tô Nguyệt, chỉ có bạn biết nick này. Bạn biết Tô Nguyệt có 2 điện thoại. Khi tôi bỏ chạy, điện thoại vô tình làm rơi. Hắn cũng lấy quần áo từ máy giặt của tôi. Bây giờ đã khiến chúng mất dấu rồi. Tôi vừa nhìn thấy khuôn mặt của người đó là bạn trai của chị Bình. Cẩn thận chị Bình nhé. Một tên điên không phân biệt giết người đã vào ký túc xá. Tuyệt đối đừng mở cửa. Nhân viên hướng dẫn bảo chúng tôi đừng lo lắng. Vụ sát nhân là tin đồn. Tôi vừa nhìn thấy khuôn mặt của người đó là bạn trai của chị Bình. Cẩn thận chị Bình nhé. Tôi đã liên lạc với phòng 603 bên cạnh rồi. Lát nữa đi phòng 603 bạn nhé. Bạn tìm cơ hội cũng đến đây. Tôi sẽ mở cửa, xem tin nhắn trong điện thoại. Da đầu bạn bắt đầu tê dại. Tô Nguyệt và chị Bình đều nói đối phương có vấn đề. Với thông tin hiện tại, bạn không thể phân tích đúng sai. Nếu bạn thực sự đi phòng 603, có thể có người đang chờ bạn ở hành lang. Chị Bình dường như thấy sắc mặt bạn không đúng lắm, cười nhẹ nhàng nói, đừng sợ, chúng ta chỉ cần khóa cửa lại, chờ cảnh sát đến là được. Kẻ xấu sẽ bị trừng phạt. Bạn nhìn khuôn mặt hiền lành và mạnh mẽ của chị Bình. Cân bằng trong lòng bắt đầu nghiêng về phía chị Bình. Chị Bình là người lớn nhất ký túc xá, lớn hơn các bạn 1 tuổi, ngày thường đều coi các người như em gái, chăm sóc tốt cho các bạn. Làm thế nào có thể là cùng một hội với kẻ giết người bị điên? Tô Nguyệt cũng không phải người xấu, cô ấy chỉ là bị kẻ xấu khống chế, hoặc là mất điện thoại để làm bạn bối rối. Chỉ là bạn nghĩ quá nhiều thôi. Sắc mặt của bạn dần dần trở nên tốt hơn, cười với chị Bình, đúng vậy, kẻ xấu sẽ bị trừng phạt. Không biết tại sao, cảm giác như khi chị Bình nghe thấy những lời này của bạn, sắc mặt có chút kỳ lạ, nhưng điều kỳ lạ này chỉ thoáng qua thôi. Em lại nghĩ quá nhiều rồi phải không? Và ngay lúc này, điện thoại của bạn lại kêu. Người hướng dẫn lại lập một nhóm WeChat mới. Gần như cả tòa nhà đều ở đây, chỉ thiếu một vài người thôi. Vừa lập nhóm xong, hướng dẫn viên ở trong nhóm tắc mọi người, tôi bị chúng khống chế. Tin nhắn trước đây cũng là họ mục đích gửi tin nhắn bằng danh tính của tôi trước khi gửi, chỉ là nói với mọi người nhà trường báo cảnh sát rồi. Thực ra họ không có ai báo cảnh sát cả. Tôi nói chuyện sẽ bị phát hiện. Các bạn gọi cảnh sát đi. Ngoài ra, những người không có trong nhóm đều có vấn đề. Cẩn thận. Vài giây sau khi tin nhắn được gửi đi, trong nhóm rất yên tĩnh. Không có lệnh cấm trong nhóm, không ai nói chuyện. Dường như đang tiêu hóa thông tin này. Hướng dẫn viên bị bọn điên kia khống chế. Mạo hiểm gửi tin nhắn vừa rồi. Từ khi bọn điên đó vào ký túc xá đến bây giờ, không ai gọi cảnh sát cả. Trong ký túc xá này, có người với bọn điên giết người kia. Âm thầm thông đồng, lần đầu tiên bạn mở thành viên nhóm để xem thêm. Trong nhóm không có chị Bình, cả người bạn ngơ ngác tại chỗ. Kết hợp tin tức của hướng dẫn viên và Tô Nguyệt, bạn chắc là chị Bình có vấn đề. Giờ này, sợ hãi trong lòng có sự khác biệt cơ bản so với trước đây. Trước đây biết có kẻ sát nhân vào ký túc xá, nhưng dù sao cũng cách một cánh cửa ký túc xá. Nhưng bây giờ chị Bình và bạn ở cùng một ký túc xá. Giờ nghĩ kỹ lại, người đàn ông nhìn thấy lúc trước, mặc dù đeo khẩu trang, thay đổi kiểu tóc, nhưng chiều cao, tính khí, ánh mắt đều quá giống với bạn trai của chị Bình, Trần Chiết. Bạn cố gắng hết sức để kiểm soát biểu hiện của mình, không để chị Bình phát hiện thay đổi, nhưng bạn không thể kiểm soát được. Bạn chỉ là một sinh viên bình thường, không thể giữ bình tĩnh khi đối mặt với chuyện này. Nếu cứ tiếp tục như vậy, chị Bình nhất định sẽ phát hiện ra bạn có vấn đề. Ngay lúc này, đèn đã tắt, đèn trong tòa nhà đã tắt. Tòa nhà ký túc xá bị mất điện, sau đó bạn thấy mạng điện thoại di động bị ngắt kết nối, cũng không có tín hiệu, bóng tối mang đến nỗi sợ hãi. Nhưng đã để trái tim bạn bình tĩnh lại một chút, như vậy chị Bình sẽ không nhìn thấy sắc mặt khó coi của bạn nữa. Từ lúc nhân viên hướng dẫn vừa lập nhóm đến mất điện, mất mạng, mất tín hiệu, không thể gửi tin nhắn trong vòng chưa đầy 1 phút ở giữa. Có lẽ sẽ có người gọi điện thoại khẩn cấp, hy vọng cảnh sát tới nhanh.
Bây giờ, các người giống như một bầy cừu con bị nhốt trong tòa nhà chờ bị giết thịt và gần trong tầm tay, có một thợ săn với một con dao đồ tể. Chị Bình nhẹ nhàng nói, nhất định là do đám người điên đó làm. Đừng sợ, nếu đã báo cảnh sát rồi, chẳng bao lâu nữa các em sẽ an toàn. Khi nói chuyện chị Bình lấy ra một con dao hoa quả. Cọt vỏ táo xong, cô ta cắt một miếng và đưa cho bạn. Lại đây ăn chút gì đi. Ánh trăng trong bóng tối. Bạn nhìn thấy nụ cười của chị Bình với sự ấm áp. Trong ấm áp lại dường như có chút tàn nhẫn. Sau khi nhận dạng chị Bình, bộ não của bạn đang quay nhanh. Nếu bạn không biết danh tính của chị Bình, bạn sẽ ngoan ngoãn nghe lời chị Bình. Nhưng khi biết được thân phận của chị Bình, quả táo này là một mối đe dọa. Ký túc xá không lớn, bạn nghĩ rằng bạn mở cửa chắc chắn sẽ bị chị Bình bắt được. Suy nghĩ chỉ là một khoảnh khắc. Đi đến trước mặt chị Bình và ăn miếng táo đó. Có lẽ vì căng thẳng, bạn hoàn toàn không thể ăn được mùi vị. Để chị Bình buông lỏng cảnh giác, bạn nói với đối phương, cảm ơn chị Bình, chúng ta sẽ vượt qua được. Dưới bóng tối bao phủ, Phạm Sáu nhỏ mò mẫm những thứ có thể chống lại chị Bình. Và bạn không có bất kỳ vật sắc nhọn có thể dùng làm vũ khí. Bạn cũng thầm hối hận trong lòng. Bạn không nên giảm cân trong những tháng này. Cân nặng không giảm nhiều, ngược lại trở nên không có sức lực. Chị Bình bỗng nhiên cười nói, trước khi mất điện. Em nhìn điện thoại ngẩn người một lúc. Có tin nhắn gì khác không? Đưa điện thoại cho chị xem, chị sẽ phân tích giúp em. Trong lòng bạn đột nhiên dừng lại. Thông điệp của người hướng dẫn, tin nhắn của Tô Nguyệt. Bạn vẫn chưa kịp xóa. Tay chị Bình đã đưa ra rồi. Bạn không có lý do gì để không cho chị Bình xem. Nếu không, sau đó bị bên kia phát hiện, bạn biết tất cả mọi thứ. Kiểm soát sự run rẩy, tay bạn cầm điện thoại di động đưa qua. Sẵn sàng nhân lúc đối phương lấy điện thoại di động, chạy ra khỏi ký túc xá. Chị Bình sắp chạm vào điện thoại di động. Tiếng hét của một cô gái bỗng nhiên vang lên, trong âm thanh có vẻ sợ hãi và tuyệt vọng. Và lần này, tiếng hét vô cùng rõ ràng. Ngay trên lầu, thân thể của bạn và chị Bình đều dừng lại một chút. Bạn thuận tiện lấy lại điện thoại di động, ôm chị Bình. Chị Bình, em sợ. Cơ thể của bạn đang run rẩy. Tất cả nỗi sợ hãi của bạn hoàn toàn có thể đổ cho nạn nhân trên lầu. Hành sáu của bạn. Chị Bình dường như cũng đã buông bỏ đề phòng, không đề cập đến yêu cầu xem điện thoại nữa. Chị Bình vỗ lưng bạn, đừng sợ. Có tôi ở đây, cho dù có người xấu đến, tôi cũng sẽ xông lên bảo vệ em. Từ đầu đến cuối đều không có một chút vấn đề gì. Ngay cả khi không có tin nhắn của người hướng dẫn, bạn sẽ không bao giờ nghi ngờ chị Bình. Ngay khi bạn yên tâm một chút, chờ chị Bình hạ cảnh giác một chút, sẽ nhân cơ hội bỏ chạy. Bạn đã thấy cửa sổ ký túc xá không khóa, nhưng bạn nhớ rất rõ, trước đây đã bị khóa rồi. Ký túc xá chỉ có 2 người, là chị Bình nhân lúc bạn ở cửa mở ra. Cửa sổ ký túc xá của bạn không có hàng rào bảo vệ. Với chất lượng thể chất của con trai, từ trên lầu xuống dưới không khó. Và bây giờ kẻ giết người đang ở trên lầu. Bạn cách cửa ký túc xá một khoảng cách và đang ôm chị Bình. Kẻ sát nhân trên lầu sắp tới rồi. Bạn gần như tuyệt vọng. Bạn thậm chí bắt đầu muốn liều mạng với chị Bình. Lý do trước đây không có đối đầu trực tiếp, một là vì gần đây giảm cân, không có khả năng đối đầu. Bạn biết một số quá khứ của chị Bình. Chị Bình tự trách mình. Ở trường trung học, cô ta từng có một trải nghiệm làm xã hội đen, thường xuyên đánh nhau, sau này mới thay đổi. Tự nhận mình không phải đối thủ, nhưng bạn không còn lựa chọn nào khác. Dưới ánh trăng mờ, bạn chuẩn bị kiểm soát chị Bình trước. Tay cầm dao trái cây, bắt đầu ra tay trước. Ngay lúc này, có tiếng bước chân dồn dập ở hành lang. Cạch cạch cạch, ngay sau đó là một tiếng gõ cửa dồn dập. Có người đang lo lắng gõ cửa phòng 603. Tiếng mở cửa truyền đến, có người vào phòng 603. Ngay cạnh cạnh phòng bạn. Sau khi vào cửa, không nghe thấy tiếng đánh nhau gì, chắc không phải người xấu. Bạn kết luận người này là Tô Nguyệt. Tôi đi xem. Dựa theo âm thanh của hành lang, bạn hợp lý lại đi đến cửa ký túc xá. Chị Bình dường như muốn ngăn cản bạn, nhưng bởi vì màn trình diễn vừa rồi của bạn không có gì bất thường, thêm vào đó, những người trên lầu sẽ đến đây sớm thôi. Cô ta không có ý định ép buộc bạn, còn không quên nhắc nhở bạn cẩn thận một chút. Bạn giả vờ nhìn cửa sổ kiểm soát ở cửa. Bên ngoài rất yên tĩnh, trống rỗng. Sau đó bạn quay đầu lại nhìn chị Bình, bên ngoài không có ai. Chúng ta ở đây tạm thời còn an toàn. Bạn đang nói chuyện, bạn thấy một bóng người leo từ trên lầu đến cửa sổ của phòng bạn. Động tác của hắn rất nhẹ, không phát ra âm thanh gì cả. Bởi vì hắn quay lưng về phía ánh trăng, cho nên không nhìn rõ khuôn mặt của hắn ta. Bạn có thể thấy hắn ta đang đeo khẩu trang. 1m8, với một con dao trong miệng, có vết máu đỏ trên con dao. Đặt chân lên cửa sổ phòng ngủ của bạn.
Bạn dựa lưng vào cửa ký túc xá, đối mặt với cửa sổ ký túc xá, và chị Bình quay mặt về phía bạn, quay lưng về phía cửa sổ. Cô ta vẫn chưa phát hiện đằng sau có người, chưa phòng bị với bạn. Khoảnh khắc tiếp theo bạn đột nhiên từ trong túi lấy ra một cái đèn pin cỡ bàn tay. Trong đêm tối, đèn pin đột nhiên phát ra ánh sáng mạnh. Ánh sáng mạnh chiếu vào mặt chị Bình và người đàn ông đeo khẩu trang kia, làm cho đôi mắt của hai người ngớ gian. Lúc nãy bạn đang vội trên bàn ký túc xá, không tìm thấy vũ khí nào, chỉ chạm vào đèn pin ánh sáng mạnh. Đèn pin này bạn mua từ phòng Licer Chimduin. Đó là loại khi mở ra, nó có thể chiếu sáng cả một khu vực. Nắm lấy cơ hội này, bạn vội vàng mở cửa phòng ngủ tập thể chạy trốn. Mày chết chắc rồi, người đàn ông mặt nạ hét lên, nhớ mắt lại, tiện tay ném tới một vật phẩm, đập vào đầu bạn. May mà đồ không nặng, đau một chút, không ảnh hưởng đến việc bạn trốn thoát. Bạn chạy đến phòng 603, rồi bắt đầu đập cửa. Bạn gõ bất chấp mọi thứ. Hành lang rất yên tĩnh, bạn đập cửa rất to. Ngay cả tầng trên và tầng dưới cũng nghe rõ. Bạn đã để lộ vị trí rồi. Nếu phòng 603 không mở cửa, bạn chết chắc rồi. Bạn nghe thấy tiếng bước chân dồn dập phía sau. Mắng cái gì đó, bạn thậm chí đã nhìn thấy người đàn ông mặt nạ ra khỏi ký túc xá với một con dao dính máu trên tay. Chạy đi, có một tên sát nhân trong ký túc xá. Đừng để anh ta biết cậu đang ở đâu. Lạch cạch, cửa mở ra. Vẫn chưa đưa đợi bạn bước vào, Tô Nguyệt nắm tay bạn, trực tiếp kéo bạn vào ký túc xá. Họ đóng cửa nhanh nhất có thể. Cả người bạn nằm trên mặt đất, hít thở hồng hộc, tim đập như động cơ. Bây giờ có 6 cô gái trong ký túc xá, có cả bạn. Phòng ngủ ban đầu có 4 người, thêm bạn và Tô Nguyệt. Có người rót nước cho bạn, có người giúp bạn ngồi xuống ghế. Một lúc lâu, tâm trạng bạn mới bình tĩnh lại. Không ngờ chị Bình và Trần Chiết lại là người như vậy. Điều chỉnh tâm trạng ổn định, bạn kể cho mọi người những gì bạn đã trải qua và nhớ lại người đàn ông mặt nạ trông như thế nào. Cùng người đàn ông mặc quần áo Tô Nguyệt trước đó đều là một người, chắc chắn là Trần Chiết. Tô Nguyệt nói, trước đây chị Bình có nói rồi. Khi anh ta còn học trung học, có một thời gian rất thân thiết với bọn côn đồ. Có lẽ tính cách của anh ta luôn như vậy. Một cô gái khác nói tiếp, tôi học cùng trường trung học với Trần Chiết. Hắn rất nổi tiếng, là một học bá. Trước kỳ thi tuyển sinh đại học, toàn bộ kỳ thi tuyển sinh đại học đã đạt hơn 700 điểm. Đứng nhất thành phố, ứng cử viên Thanh Bắc mà mọi người đều mặc định. Có một lần sai lầm nghiêm trọng trong kỳ thi tuyển sinh đại học, thi hơn 400 điểm mới đến trường chúng tôi. Có lẽ bị kích thích rồi, bạn nghe xong trong lòng càng hoảng sợ. Đây là một tên tội phạm thông minh. Sai lầm trong kỳ thi tuyển sinh đại học đến mức này vẫn chưa học lại, thật là một kẻ tâm thần hoang tưởng. Ngay lúc này, cửa ký túc xá bị gõ. Gõ rất nhanh. Cảm xúc mà mọi người vừa xoa dịu lập tức lại treo lên. Ngoài cửa lại truyền đến giọng nói của chị Bình, Tiểu Kiệt. Mở cửa đi, bạn trai tôi Trần Chiết muốn giết tôi. Khó khăn lắm tôi mới thoát được. Tôi không trách cô vì đã bỏ mặc tôi. Mở cửa đi, nếu không mở cửa, tôi sẽ chết ở đây. Trái tim bạn hẫng một nhịp, cảm xúc dày vò bỗng chốc hiện lên. Dựa trên manh mối hiện tại, chị Bình 99% là người xấu. Bạn sẽ không đánh bạc với xác suất 1% đó đâu. Ngẩng đầu lên. Bạn cũng thấy rồi, những người khác trong ký túc xá đều cảnh giác nhìn bạn. Tô Nguyệt lắc đầu với bạn. Sợ bạn mở cửa, bạn mỉm cười với mọi người. Trần Chiết là bạn trai của chị Bình. Và trong trường hợp vừa rồi, nếu Trần Chiết muốn giết chị Bình sẽ không thoát được. Quan trọng hơn, các người đã cứu tôi sẽ không làm hại mọi người. Là phòng 603 trong khoảnh khắc tuyệt vọng nhất của bạn. Mạo hiểm chết để mở cửa cho bạn, làm cho bạn cảm thấy ấm áp. Bạn không phải tên ngốc. Chị Bình vẫn đang vội vàng gõ cửa, vẫn đang yêu cầu tin tưởng chị ta. Hiện nay chiến lược thống nhất chính là không mở cửa cho chị Bình. Chị Bình bên ngoài dường như gõ mệt mỏi rồi, thở dài. Tôi không trách các người, kẻ giết người là bạn trai tôi. Thân phận tôi nhạy cảm, các người phải tự bảo vệ mình, tôi cũng sẽ bảo vệ mình. Lời vừa nói xong, tiếng gõ cửa ngừng lại. Sau đó là một tiếng bước chân rời đi. Chị Bình hẳn là đi rồi, nhưng bạn đã nghe những lời cuối cùng của chị Bình, trong lòng vẫn còn chút đau lòng. Nếu chị Bình là người tốt thì sao? Nếu trong ký túc xá chỉ có mình bạn có mở cửa không? Trong sợ hãi, bạn lại nhìn vào cửa sổ nhỏ, bởi vì mất điện, hành lang rất tối. Trừ phi người đứng trước cửa ký túc xá mới có thể nhìn thấy, nhưng có đèn báo an toàn ở hành lang. Nó luôn phát ra ánh sáng xanh yếu ớt. Nhưng tận dụng ánh sáng màu xanh lá cây nhạt này vẫn làm cho bạn nhận thấy có một cái bóng mờ trước cửa ký túc xá. Bạn ngay lập tức nhận ra rằng có ai đó ở cửa ký túc xá. Phát hiện này, sợ đến nôi máu cả người bạn như bắt đầu chảy ngược lại. Sau khi bạn nói tình hình bên ngoài với những người xung quanh, cứ dựa trên cửa sổ nhỏ để xem. Mặc dù cách một cánh cửa, nhưng có người ngoài cửa khiến bạn không thể yên tâm.
Bên ngoài ký túc xá, một con mắt dán vào cửa sổ nhỏ. Bởi vì quá đột ngột, bạn hét lên vì sợ hãi, lập tức người ngoài cửa kéo khoảng cách xa. Bạn có thể thấy rõ, chính là chị Bình vừa giả vờ rời đi. Nhưng bây giờ chị Bình không còn ngụy trang, một nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt, trông thật đáng sợ. Tiểu Kiệt, cô thật tàn nhẫn. Đóng cửa ngăn tôi ở ngoài, còn có Tô Nguyệt cũng ở bên trong phải không? Thời gian còn, chúng ta chơi từ từ, không ai thoát được. Các người biết tôi có liên quan đến chuyện này, cho nên phải chết. 6 người trong ký túc xá nhìn nhau. Rõ ràng là hoảng sợ hơn lúc nãy. Chị Bình nói đúng, các người đã biết cô ta là ai, hắn nhất định sẽ không bỏ qua cho các người. Đỗ Nguyệt mạnh gan với người ngoài cửa nói, chị Bình, quan hệ ký túc xá của chúng tôi luôn rất tốt. Cô rất dịu dàng và chăm sóc chúng tôi. Chúng tôi cũng thực sự coi cô như một người chị. Sao cô lại nhắm vào chúng tôi? Tại sao lại tham gia vào việc này? Bạn cũng nói theo. Đúng vậy, chị Bình, chị có lý do gì không? Chúng ta là chị em, chúng tôi có thể giúp chị. Ngoài cửa đột nhiên có tiếng cười. Chị Bình đang cười lớn. Lần đầu tiên bạn nhìn thấy chị Bình như thế này. Chị Bình đá mạnh một chân vào cửa ký túc xá. Không phải đá để cửa mở, chỉ là phát tiết mà thôi. Tôi làm vậy đương nhiên là thấy vui. Thường chơi trò chị em tốt với chúng mày. Chán thật. Thật thú vị khi thấy người khác tuyệt vọng. Tao thích cảm giác này nhất. Chúng mày không thích à? Giống như khi chúng mày nhìn nó nhảy lầu. Bộ dạng tuyệt vọng của nó không phải khiến chúng mày rất hưng phấn sao? Bạn đột nhiên phản ứng lại. Chị Bình đang nói chắc là 2 năm trước. Vụ nhảy lầu xảy ra ở trường chúng tôi. Có một tên sát nhân trong ký túc xá. Đừng để anh ta biết cậu đang ở đâu. 2 năm trước, vào một đêm mưa gió, một nữ sinh năm 2 nhảy từ tòa 6 nhà ký túc xá, chết tại chỗ. Nhưng điều đau lòng là lúc đó bên dưới ký túc xá đầy người. Nhiều người nghĩ cô ấy đang diễn. Dè biểu coi thường, cô nhảy đi. Vẫn còn do dự à? Tôi cá 100 tệ là cô ta không dám nhảy. Ai cược? Thật buồn cười. Livestream kiếm được rất nhiều tiền phải không? Cô đang nói gì vậy? Xem náo nhiệt không ngại xảy ra chuyện lớn à? Tiếng nói cười ồn ào xen lẫn tiếng mưa lớn, che mất đi tiếng khóc tuyệt vọng. Và thế là cô gái này nhảy xuống, rơi vào sự hoảng loạn của đám đông. Chị Bình ngoài cửa rơi vào ký ức đau đớn. Tiếp tục nói, nếu không phải lời nói lạnh lùng của các người năm đó, em gái tôi sẽ không chết. Nó mới 20 tuổi, nó có gì sai? Trần Chiết đi đến bên cạnh cô ta. An ủi, Tiểu Nguyệt trên trời có linh, tối nay nhất định sẽ yên lòng. Em gái nhất định sẽ ủng hộ chúng ta làm như vậy. Bạn chợt nhận ra, hóa ra Trần Chiết không phải là bạn trai của chị Bình. Hắn, chị Bình và Tiểu Nguyệt 2 năm trước, hóa ra là người một nhà. Cũng từ 1 năm trước, chị Bình đã chuyển vào ký túc xá của chúng tôi. Khi bạn hỏi cô ta tại sao cô ta bị rớt lớp, cô ta chỉ nói vì lý do thể chất. Bạn ngơ ngác nhìn về phía chị Bình, nhẹ nhàng nói một câu, xin lỗi. Chị Bình dường như nghe thấy rồi. Khinh miệt cười, câu này lưu lại nói với Tiểu Nguyệt đi. Bây giờ chỉ thiếu cô thôi, Tiểu Kiệt. Bên ngoài phòng nhỏ có tiếng đập cửa lớn. Cánh cửa ký túc xá dường như sẽ bị mở ra trong 1 giây tới. Ngay lúc này, trong hành lang có tiếng của người hướng dẫn. Đến đây thôi, Lưu Bình, cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Đừng làm chuyện ngu ngốc nữa, đừng tọc mạch. Nếu không phải vì anh đối xử tốt với em gái tôi, anh cũng không sống được. Người hướng dẫn thở dài, nói vì người đã phát tán ảnh của em gái cô đã bị đưa ra công lý rồi. Tiểu Kiệt, em ấy cũng là nạn nhân. Nếu không phải cô ta lạnh lùng vô tình, em gái tôi sẽ không chết. Không thể đối mặt với chị Bình. Chuyện cũ tái hiện trước mắt. Năm thứ 2, 2 nhân viên trường nước ngoài giả làm học sinh cuối cấp, hỏi học sinh trong trường muốn thêm WeChat. Nhiều người thấy họ đẹp trai thì đồng ý. Bạn và Tiểu Nguyệt là một trong số đó. Nhưng không biết sau khi quét mã cụt từ, tất cả hình ảnh trong album điện thoại của bạn đã bị rò rỉ. Thậm chí bên trong còn có một số ảnh riêng tư. Một số cô gái còn bị phê duyệt ảnh khỏa thân, bị đe dọa, bị uy hiếp. Ảnh của Tiểu Nguyệt vì không tuân theo lệnh đã được gửi lên mạng, bị người khác chỉ trỏ. Kể từ đó, Tiểu Nguyệt vì không chịu được nhục nhã rơi vào trầm cảm nặng. Cô ấy đã cầu cứu bạn nhiều lần, muốn bạn giúp cô ấy, bởi vì mẹ bạn là một nhà báo. Cô ấy muốn dùng sức mạnh của xã hội, gỡ xuống những hình ảnh lan truyền. Nhưng, một số ảnh riêng tư của bạn vẫn còn trong tay họ. Bạn sợ khi ép họ chọn sự im lặng. Đêm Tiểu Nguyệt nhảy lầu. Bạn trốn trong ký túc xá và không bao giờ ra ngoài. Trong phòng tối, hơi thở lạnh lẽo và tuyệt vọng. Bạn biết, bất kể bạn nói gì vào lúc này, chị Bình sẽ không tha thứ cho bạn. Tiếng đập cửa lại vang lên. Thấy sắp phá cửa rồi. Lúc này, nhân viên tư vấn bỗng nhiên một bước lao lên.
Đừng làm hại học sinh của tôi. Trong hành lang có tiếng đánh nhau. Nhưng 2 tay khó đánh 4 tay. Một lưỡi dao sắc bén đâm sâu vào bụng của nhân viên tư vấn. Trong khi nhân viên tư vấn ngã xuống đất, con dao cũng rơi xuống đất. Thấy vậy, những người sống sót trong hành lang đều mở cửa. Với sự đồng ý của phòng 603, bạn cũng nhanh chóng mở cửa phòng, đá con dao ra một bên. Mọi người vây quanh 2 người. Tiếng còi báo động bên ngoài tòa nhà vang lên. Bạn đang ôm thầy hướng dẫn đang hôn mê, rơi vào sự hối hận sâu sắc. Sau đó, Trần Chiết và chị Bình và đồng bọn trong ký túc xá đều bị bắt đi. Bị giết đêm đó cũng là mấy người nói chuyện lạnh lùng dưới lầu năm đó. Giáo viên hướng dẫn được đưa đến bệnh viện kịp thời, mạng sống không có gì nghiêm trọng. Bạn cũng đã phản ánh điều này với mẹ của bạn. Bà ấy đã viết báo cáo ngày mai, kêu gọi mọi người cẩn thận khi bị lừa. Đồng thời, đừng chuyển tiếp ảnh của nạn nhân nữa. Hy vọng có thể như vậy,